Xin kính chào quý vị và các bạn. Chào mừng quý vị và các bạn đã đến với Tài chính quốc tế số 35, số khép lại cho tuần từ mùng 4 tháng 10 cho đến mùng 10 tháng 10 và mở ra những lưu ý cho tuần mới từ 11 tháng 10 cho đến 17 tháng 10. Thưa ông Trần Khắc Minh, có vẻ như khủng hoảng thị trường năng lượng trong thời gian gần đây sẽ có thể báo hiệu cho một cuộc khủng hoảng kinh tế toàn cầu. Vậy ông đánh giá tình hình này như thế nào? Vâng, xin chào quý vị. Chúng ta bắt đầu số 35 bằng một câu hỏi rằng tình huống hiện nay của thị trường có giống như mùa hè năm 2008 hay không? Nhà phân tích Albert Atwood thì cho rằng là có giảm. Ông ta có cảm giác là giống vào tháng 7 năm 2008 khi mà công ty Lehman sụp đổ và sau đó là thị trường tài chính khủng hoảng lớn và hiện tượng là giá dầu thô tăng lên 147 đô la Mỹ một thùng. Sau đó thì kết hợp với điều kiện tiền tệ bị thắt chặt, việc margin call với một số lượng lớn tiền đã làm cho một quỹ đầu cơ phải phá sản. Theo đó thì đến lượt bong bóng nhà đất cũng gây ra những hậu quả tàn khốc vào năm 2008, hay còn gọi là cuộc khủng hoảng nợ dưới chuẩn của Mỹ bùng nổ. Lý thuyết này thì không hẳn là chính xác 100%. Tuy nhiên là có một số lưu ý rằng khi mà giá năng lượng tăng mạnh trong bối cảnh ngân hàng trung ương thắt chặt thì nó bắt đầu sẽ giống như mùa hè năm 2008. Và chúng ta nhớ lại vào thời điểm đó khi mà giá dầu tăng rất mạnh, xấp xỉ 150 đô la Mỹ một thùng, thì ngân hàng trung ương châu Âu ECB tăng lại lãi suất ngay lập tức và cuộc suy thoái bắt đầu. Vậy thì hiện tại có gì khác không? Edward cho rằng là nhìn vào chỉ số lạm phát của nước Anh thì thấy rằng là nước Anh đã đạt đến mức lạm phát 7% ngay từ tháng 4. Và khi mà thị trường có lẽ là hy vọng là các ngân hàng trung ương sẽ đảo ngược con đường của họ, tương tự như những gì Fed đã làm vào tháng 12 năm 2018. Và chúng ta thấy rằng là lợi suất trái phiếu 10 năm của Mỹ có thể sẽ sắp tới sẽ đạt đến 2 cho đến 2,25% trong một xu hướng giảm dài hạn, nhưng hiện tại thì đang vọt lên. Và chúng ta cũng thấy rằng cuộc suy thoái sắp tới sẽ sinh ra từ lạm phát kinh tế toàn cầu hiện tại, hay còn gọi là stagflation, lạm phát suy thoái, lạm phát đình trệ. Và đó là một điều không phải ai cũng có thể lường trước được. Và Edward thì cho rằng kinh tế Mỹ sẽ đặc biệt dễ bị ảnh hưởng bởi suy thoái kinh tế, bởi vì OECD đưa ước tính sẽ thắt chặt tài khóa vào 5% vào năm tới. Như vậy kết quả là khoảng hàng nghìn tỷ đô la Mỹ kích thích tài chính sẽ giảm dần và trở thành một cơn gió ngược và rất là tiêu cực cho kinh tế Mỹ. Chúng ta cũng thấy là giá đồng cũng như là giá quặng sắt, đặc biệt là giá quặng sắt đi xuống rất mạnh. Và nếu lợi suất 30 năm, lợi suất trái phiếu 30 năm của Mỹ tăng lên từ 2,1 hiện tại lên đến 2,4%,
nó sẽ giảm khoảng 15% giá cổ phiếu công nghệ. Hãy tưởng tượng là nếu 10 năm trái phiếu 10 năm của Mỹ tăng từ 1,5% hiện tại lên đến 2,25%, nếu giả định này là đúng thì chúng ta sẽ thấy rõ ràng là một thị trường bearish trong lĩnh vực công nghệ sẽ xuất hiện. Tất nhiên là xét về mặt ngẫu nhiên thì người ta có thể đổ lỗi cho Fed về động thái đáng kinh ngạc này nếu như biểu đồ tiếp theo cho thấy sự phân cực trong định giá PE dự phóng cho lĩnh vực công nghệ của Hoa Kỳ so với giá trị, và thị trường bắt đầu có sự xoay trượt vào cuối năm 2018 của Fed. Tổng hợp tất cả những vấn đề trên thì Albert Edward lo ngại rằng rủi ro lớn hơn đối với Nasdaq so với lợi suất trái phiếu cao hơn sẽ là một cuộc suy thoái tiếp theo tương tự như cuộc suy thoái năm 1982. Xin lưu ý rằng lĩnh vực công nghệ của Hoa Kỳ tiếp tục tăng trưởng. Sự tăng trưởng lợi nhuận vượt trội, đặc biệt là trong cuộc suy thoái do Covid năm 2020. Chính sự tăng trưởng thu nhập này đã cho phép các chu kỳ công nghệ tiếp tục ảo tưởng rằng họ cũng là cổ phiếu tăng trưởng bằng cách tăng mạnh hiệu suất lợi nhuận. Vấn đề là ngay cả một cuộc suy thoái cũng sẽ đưa những kẻ mạo danh tăng trưởng vào thanh gươm, giống như chúng ta đã từng thấy xảy ra vào năm 2001. Đấy là lý luận của Edward. Và đó là một lý do tại sao trong một thế giới mà cái từ lạm phát đình trệ, stagflation, là đáng sợ, và rất có thể chúng ta đang đối diện với cuộc lạm phát đình trệ này. Lời khuyên của Albert Edward cho các nhà đầu tư cổ phiếu là hãy suy nghĩ kỹ về khả năng giá năng lượng cũng như lợi tức trái phiếu cao hơn sẽ gây ra một cuộc suy thoái hoàn toàn là bất ngờ, vì đó là nơi rủi ro nhất có thể nằm ở trong tâm tưởng của các nhà đầu tư. Đó là những gì tôi muốn nói trong phần đầu của chương trình này. Trong tuần vừa qua, các thị trường mà chúng ta thường xuyên phân tích có gì đáng lưu ý trong ngắn hạn hay không, thưa ông? Vâng, chúng ta đi vào phần phân tích các thị trường như thường lệ. Đầu tiên, chỉ số sức mạnh đồng đô la Mỹ DXY hay còn gọi là USD Index trên đồ thị ngắn hạn thì cho thấy rằng mặc dù chỉ số non-farm payroll rất xấu mới ra, tuy nhiên là trong trường hợp DXY điều chỉnh không sâu quá mức 93.65 thì nó vẫn có thể tiếp tục tăng lên khu vực 94.8 trên 95 trong ngắn hạn một vài tuần tới. Cặp tiền euro đô la Mỹ trên đồ thị ngắn hạn chúng ta thấy như phân tích ở các số trước, nó vẫn đang tiếp tục hướng xuống khu vực sắp tới sẽ là khu vực 1.13 cho đến 1.1290. Nếu như mức 1.15 cho đến 1.1490 bị bẻ gãy, và tất nhiên nó có thể dừng lại ở mức sâu hơn, ví dụ như là khu vực 1.1150 cho đến 1.1138 hoặc sâu hơn một chút. Trong trường hợp ngược lại, nó cần phải vượt qua mức 1.1747 hay còn tính chẵn là 1.1750 thì cặp tiền này có thể tăng trưởng lên khu vực 1.22 hoặc cao hơn. Nhưng trước mắt có lẽ là nó vẫn tiếp tục đi xuống. Cặp tiền thứ hai, đô la Mỹ Yên Nhật, thì nhìn vào đồ thị daily chúng ta thấy rằng là nếu đô la Mỹ Yên Nhật break out và
củng cố trên mức 112.08 thì cặp tiền này vẫn có thể tăng lên mức 113.3 cho đến 115. Ngược lại, nếu breakout xuống dưới mức 112.08 và điều chỉnh dưới mức này thì cặp tiền đô la Mỹ Yên Nhật có thể điều chỉnh tiếp về khu vực 110.6 cho đến 110.2. XAU trên USD, vàng chỉ số. Cuối tuần chúng ta thấy XAU đã test lại mức EMA 55 daily, nhưng sau đó không giữ vững được mức này và lại quay trở lại mức 1756. Đánh giá trong ngắn hạn tuần tới, trường hợp XAU vẫn bị áp lực bởi DXY và lợi suất trái phiếu của Mỹ vẫn đang tiếp tục tăng thì nó có thể vẫn tiếp tục điều chỉnh xuống dưới khu vực xấp xỉ mức 1720. Chúng ta lưu ý mức 1720 là mức rất quan trọng. Nếu XAU vẫn điều chỉnh ở trên mức này, nó vẫn có khả năng tăng trưởng lên 1795, 1850, thậm chí là cao hơn, lên đến 1915 và cao hơn nữa. Nhưng trong trường hợp ngược lại, XAU có thể bẻ gãy mức 1720 đô la Mỹ một ounce thì nó có thể đi xuống khu vực quanh 1680 đô la Mỹ một ounce hoặc thấp hơn. Trong trường hợp đặc biệt nó bẻ gãy mức 1676 thì nó có thể xuống rất sâu, và mức xuống tạm thời chưa ngắn hạn sau đó có thể là quanh 1600 đô la Mỹ một ounce. Đó là XAU. Dầu thô crude oil chuẩn WTI thì chúng ta thấy trong tuần vừa qua giá dầu cũng tăng nhanh cùng với cả giá khí thiên nhiên và kể cả các nguyên liệu hóa thạch khác đều tăng giá. Trước mắt nếu dầu thô breakout lên trên mức 80 đô một thùng thì nó sẽ hướng tới khu vực 82 cho đến 82.5 đô la Mỹ một thùng. Tôi dự đoán khi chạm khu vực này có thể giá dầu sẽ điều chỉnh đi xuống một thời gian trước khi là tiếp tục tăng trưởng. Và chúng ta cần lưu ý rằng ngay cả ở mức 80 đô la Mỹ một thùng thì dầu thô vẫn có thể điều chỉnh đi xuống mà ở mức này. Cuối cùng chúng ta quan sát thị trường tiền mã hóa thông qua chỉ số Crypto Major Index thì chúng ta thấy là trong tuần vừa qua chỉ số này đã chạm sát mức 249.3 và đang có xu hướng điều chỉnh trở lại. Trên đồ thị ngắn hạn chúng ta thấy rằng là nó đã chạm vào trendline phía trên. Trong trường hợp breakout lên trên mức 249.3, tôi vẫn tính toán là chỉ số này có thể tăng lên mức 270 cho đến 275. Và trường hợp thứ hai, điều chỉnh ngay ở khu vực này thì nó sẽ quay xuống khu vực 220 cho đến 225. Đó là những gì mà cần quan sát để chúng ta đánh giá về thị trường tiền mã hóa. Chúng ta thấy rằng là Bitcoin trong tuần vừa qua đã lên đến vượt qua mức 55.000 đô la Mỹ một bit. Tuy nhiên là hiện tại thì có vẻ như là
Bitcoin vẫn chưa vượt qua được khu vực đó và đang có xu hướng điều chỉnh xuống thấp hơn. Chào các bạn, chúng ta sẽ gặp lại ở số 36 tiếp theo. Xin cảm ơn ông Trần Khắc Minh đã đưa ra những đánh giá cũng như phân tích cùng quý vị khán giả. Xin mời quý vị và các bạn hãy cùng quay trở lại chương trình vào thứ Hai tuần sau để chúng ta cùng phân tích cũng như đưa ra những lưu ý cho xu hướng tiếp theo trên thị trường tài chính thế giới. Xin cảm ơn các bạn. Các bạn có thể đưa ra những câu hỏi, chủ đề mà các bạn quan tâm ngay dưới phần comment video hoặc trên trang Facebook của ông Trần Khắc Minh. Ngoài ra, hòm thư trần-khắc-minh.tcqt@gmail.com cũng luôn hoạt động để nhận những thắc mắc đến từ các bạn. Những câu hỏi, chủ đề được đề xuất bởi các bạn sẽ được ông Trần Khắc Minh giải đáp trong các số tài chính quốc tế tiếp theo. Nếu quý vị quan tâm và muốn được cập nhật, theo dõi những tin tức mới nhất từ chúng tôi, xin mời quý vị hãy bấm vào đăng ký theo dõi kênh YouTube Trần Khắc Minh, bấm subscribe và chọn. Sau khi đăng ký theo dõi kênh, các bạn hãy nhớ bấm vào biểu tượng hình chuông ngay cạnh nút đăng ký theo dõi, chọn thông báo cho tất cả để sau đó YouTube sẽ gửi cho các bạn những tin nhắn cập nhật ngay khi mà chúng tôi đăng những video cũng như là tin tức mới.